Hello, chào tất cả các bạn nha. Trên tay mình là máy Samsung A21s nha các bạn. Đây, con này tình trạng vỡ một kính nha các bạn. Vỡ một kính dưới này nứt một đường thôi, không có vỡ cũng ít, không nhiều nha các bạn. Đây, con này phía sau nó có cụm camera hình chữ L luôn nha các bạn. Và cũng có cái bảo mật vân tay ở sau lưng luôn. Con này màn hình nó cũng phát lỗ cái camera trước phía trên nha các bạn. Đây, mình sẽ khởi động máy lên mình test cho các bạn xem. Test qua cảm ứng nha các bạn. Cảm ứng ok nha các bạn. Còn mình sẽ tiến hành mình tắt nguồn, mình thay kính nha các bạn. Kính này nó vỡ cái đường thì mẻ cái này nó vỡ cho một xíu. Này đầu tiên là mình sẽ tháo mặt lưng ra trước nha các bạn. Ở phía sau nó có socket mình ra, sẽ vít ốc mình tháo cái khung này ra nha các bạn. Kết nối bo với lại màn hình nó đi chung một dây luôn. Xong rồi các bạn, làm đi tổ cũng ngắn lắm. Tháo cái viền của camera giữ này các bạn. Lại mình test lại nha các bạn.
mình cắt cái mặt kính này ra nha các bạn. Màn hình sau đây mình cắt kính ra nha các bạn. Giờ mình sẽ vệ sinh cái keo này nha các bạn. Vào keo mình đang vào keo với nó mình đang vào kính với lại màn hình các bạn. Mình đã vào keo sẵn cho màn hình chạy rồi mình thật vô kính mình ép luôn. Các bạn còn một gói bột li ti nha các bạn, này mình bỏ cho mình hấp khoảng 5 phút là hết luôn.
Ngập 6 phút rồi nha các bạn. Đây các bạn, hết bọt luôn rồi nha các bạn, đẹp rồi nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình test màn hình lại cái mình ráp máy luôn nha. Trước khi mình ráp mình gắn mình test trước nha các bạn. Để công đoạn mình ép với lại mình hấp nó. Ok nha các bạn. Rồi nó lên test cảm ứng nữa. Ok nha các bạn, bây giờ mình sẽ tiến hành gắp máy luôn nha. Còn bây giờ mình sẽ gắn mình ghép màn hình vô khung luôn nha các bạn. Keo dư lên sẽ lau cho nó sạch sẽ bớt luôn rồi. Giờ mình dán cái lưng nữa hoàn thành luôn nha các bạn. Sẽ mở máy lên mình test lại mở nha các bạn.
Ok nha các bạn nhớ vừa rồi mình đã giới thiệu với các bạn cái quá trình thay kính Samsung A21 bên mình nha các bạn. Đó, con này mà thời gian bên mình làm tầm khoảng 1 tiếng rưỡi nha các bạn. Đó, cái bạn nào có thấy các bạn liên hệ trực tiếp bên mình nha, để bên mình tư vấn mà báo giá hay gì đó cho các bạn biết. Rồi, tạm biệt các bạn nha, hẹn các bạn ở những clip sau nha.